Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 128, sau khi Vương Lâm tới nơi giam giữ Chu Giật, anh ấy đã cùng với thần niệm của Lăng Thiên Hậu để lại giao chiến quyết liệt. Tiếp theo, Vương Lâm liền tiến hành quá trình phong ấn luồng thần niệm này. Đầu tiên, Vương Lâm vẫy tay, tiêm bút lập tức xuất hiện. Ngay sau đó, cầm tiêm bút trên tay, Vương Lâm bắt đầu vẽ từng nét phong ấn. Đối diện với nó, thần niệm của Lăng Thiên Hậu ngay lập tức biến ảo thành hình lão nhân áo xám. Còn Vương Lâm, ngay khi nét đầu tiên vẽ ra, một hư ảnh tiêm bút khổng lồ từ trên trời cao lập tức ập xuống người lão áo xám. Khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ kinh thiên động địa xảy ra khiến các khe đá sụt lún, chấn động lan ra toàn bộ Thủy Yêu quận. Sau đó, chỉ thấy ký hiệu của Vương Lâm tan nát, 6 đạo nguyên thần bị hủy. Kiếm khí của Lăng Thiên Hậu dù bị nhạt đi nhưng vẫn biến thành một cái kén ánh sáng vàng bao vây lấy Vương Lâm. Thế nhưng, Vương Lâm với tiêm bút trong tay, anh ấy lại tiếp tục huy vũ. Nhất thời, một con rồng lập tức xuất hiện, quấn chặt lấy hư ảnh Lăng Thiên Hậu. Cứ như vậy, 7 nét bút được vẽ ra, tương ứng với 7 con rồng hóa thành 7 cây cột giam giữ luồng thần niệm của Lăng Thiên Hậu ở bên trong. Giờ khắc đó, chỉ thấy luồng thần niệm kia liên tục vùng vẫy trong tuyệt vọng, từng thanh âm gây người vang lên. Bên trong tiên kiếm, Hứa Lập Quốc thấy chủ nhân của mình liều mạng như vậy, hắn cũng lập tức gầm lên khuyên nhủ chủ nhân dừng lại. Thế nhưng, mặc kệ sinh tử, Vương Lâm vẫn tiếp tục cầm tiêm bút và vẽ lên từng đạo phong ấn giam giữ thần niệm của Lăng Thiên Hậu. Và rốt cuộc, sau một hồi dùng toàn lực, Vương Lâm cũng thành công nhốt được luồng thần niệm này lại, không cho lão ta vùng vẫy. Xong xuôi, Vương Lâm mới dùng chút sức lực còn lại lao vào nơi giam giữ Chu Giật. Tại đây, ngay khi vào, Vương Lâm đã nhìn thấy linh thể màu tím của Chu Giật đang nằm trên luyện tiên hóa ma đại trận do lão già Lăng Thiên Hậu bố trí. Nhìn qua, Vương Lâm phát hiện cấu trúc của trận pháp này cực kỳ phức tạp. Đầu tiên, nó bị bao phủ bởi tử khí, xung quanh là 4 thanh bảo kiếm, trong đó có 3 thanh mang quả cầu ánh sáng chứa thần niệm của Lăng Thiên Hậu. Sau khắc đó, chỉ thấy tử khí đang không ngừng cắn nuốt điểm sáng cuối cùng còn sót lại trên mi tâm của Chu Giật. Thấy đạo thân ảnh ấy, Vương Lâm khẽ gọi, "Chu Giật tiền bối." Lúc này, thần niệm của Lăng Thiên Hậu thoát khỏi vòng vây, hóa thành kiếm khí đánh lên sau lưng Vương Lâm. Bất ngờ, Chu Giật mở mắt và thở dài một tiếng, chỉ với tiếng thở dài đó, đạo kiếm khí của Lăng Thiên Hậu lập tức tan biến. Chứng kiến cảnh tượng đó, Vương Lâm cũng giật mình. Thế nhưng, Chu Giật lại chẳng chút nào hào hứng mà nhìn vào Vương Lâm nói, "Ngươi đi đi." Thấy Chu Giật đã mất sạch ý chí sống, chỉ muốn bỏ mạng, Vương Lâm tự chế nhạo bản thân rồi thẳng thừng tuyên bố nói, "Tâm của ngươi đã đáng ra tao không nên tới đây." Nghe vậy, Chu Giật khẽ búng tay, phóng ra một đạo bản mệnh kiếm khí, một trong 4 đạo cuối cùng còn sót lại của Vũ Chi Tiên kiếm đánh tan quả cầu thần niệm của Lăng Thiên Hậu. Tức thì, những điểm sáng từ thần niệm bị đánh tan bay vào người Vương Lâm, giúp nguyên thần của hắn không chỉ hồi phục mà còn tăng trưởng mạnh mẽ. Làm xong, Chu Giật liền nói, "Ngươi vì ta bị thương thì ta giúp ngươi bình phục. Ngươi đi đi, sau này cũng không cần phải tới nữa." Vương Lâm không quay đầu lại, hắn ném trả bảo tháp chứa thần thức người con gái áo trắng và nói, "Lời hứa năm đó, Vương Lâm ta đã hoàn thành, bảo tháp này ta không thể bảo vệ được nữa." Khi Chu Giật nhìn bảo tháp và thốt lên tên Đình Nhi, Vương Lâm dừng bước và lạnh lùng nói, "Nàng không phải là Đình Nhi, nếu ta đoán không nhầm thì tên của nàng là Thanh Sương." Nghe thấy cái tên này, linh thể của Chu Giật chấn động dữ dội, sự trống rỗng trong mắt biến mất, thay vào đó là một sự hung dữ đáng sợ. Thế nhưng đáp lại, Vương Lâm vẫn giữ vẻ bình tĩnh rồi ném cho Chu Giật một khối ngọc giản của tiên đế Thanh Lâm. Nhận lấy ngọc giản, ánh mắt Chu Giật sững sờ khi xem xét nội dung, rồi đau khổ thốt lên lẩm bẩm nói, "Thanh Sương." Thấy vậy, Vương Lâm liền tiết lộ cho Chu Giật biết một sự thật chấn động. Thanh Sương là con gái của tiên đế Thanh Lâm, cường giả đệ nhất tiên giới. Có tin đồn Thanh Lâm hiện đang ẩn mình chữa thương tại một động phủ ngay trong mảnh đất yêu linh này. Nghe được thông tin này, nó như một tia hy vọng cực lớn, khiến sức sống trong người Chu Giật bùng cháy trở lại. Dù tử khí của Lăng Thiên Hậu vẫn không ngừng vây hãm, Chu Giật gầm lên quát, "Tán cho ta!" Thanh âm vừa dứt, ông lập tức đẩy lùi toàn bộ yêu khí. Lúc này, Chu Giật khôi phục hoàn toàn uy phong của một kiếm linh Vũ Chi Tiên kiếm. Tiếp theo, ông hóa thành một luồng ánh sáng dung nhập vào thanh tiên kiếm dành cho nữ tu bay ra từ bảo tháp. Một tiếng hừ lạnh vang lên, theo sau đó là một đạo bản mệnh kiếm khí ác liệt như muốn xẻ đôi triều tịch vực. Sức mạnh này ngay lập tức nghiền nát 3 quả cầu thần niệm của Lăng Thiên Hậu, nuốt chửng chúng vào thân kiếm và đánh tan toàn bộ trận pháp. Cứ như vậy, nơi phong ấn sụp đổ hoàn toàn. Đến đây, Chu Giật cũng nói cho Vương Lâm biết, thực chất mấy trăm năm qua, ông bị vây khốn chỉ vì tâm đã tan, chứ phong ấn của Lăng Thiên Hậu không thể thực sự giữ chân được một kiếm linh truyền thừa kiếm ý viễn cổ như ông. Tiếp theo, ngay khi thoát khỏi phong ấn, từ trong tiên kiếm, Chu Giật biến ảo lại hình người, dáng vẻ thêm phần tang thương. Ngay lập tức, ông trao lại bảo tháp cho Vương Lâm nhờ giữ hộ và bày tỏ sự vui mừng trước sự tiến bộ vượt bậc của Vương Lâm sau mấy trăm năm. Khi biết Vương Lâm đang sở hữu một thanh tiên kiếm khác do ma đầu Hứa Lập Quốc ký sinh, Chu Giật đã quyết định ra tay giúp đỡ. Biết sắp đạt được cơ duyên, Hứa Lập Quốc vừa hiện thân đã tỏ vẻ nịnh nọt, sợ hãi trước uy áp của Chu Giật. Thấy vậy, Chu Giật cười lớn, sau đó ông trực tiếp dùng thần thông truyền thụ kiếm ý viễn cổ cho Hứa Lập Quốc. Đầu tiên, Chu Giật dùng tia sáng từ mắt mình bắn vào mi tâm Hứa Lập Quốc, truyền thẳng vô số tin tức và kiếm ý vào đầu hắn.
Cứ như vậy, cả hai bắt đầu quá trình truyền thừa. Việc này tuy khiến linh thể của Chu Giật bị tổn thương, nhưng ông vẫn rất vui mừng. Khi toàn bộ quá trình xong xuôi, Chu Giật cẩn thận nhắc nhở Vương Lâm rằng Hứa Lập Quốc là kẻ dễ thay đổi, nên ông đã để lại một lạc ấn trong truyền thừa rồi nói, nếu sau này hắn phản bội, truyền thừa sẽ tự động cắn trả. Sau khi hoàn tất, Chu Giật mới trịnh trọng nói, Vương Lâm, ta chỉ cầu ngươi một việc, giúp ta tìm được phụ thân của Đình Nhi. Nghe vậy, Vương Lâm suy nghĩ rồi gật đầu đồng ý. Cuối cùng, Chu Giật cầm lấy thanh tiên kiếm có Hứa Lập Quốc, hít một hơi sâu rồi vỗ mạnh lên thân kiếm. Tức thì, một luồng khí kỳ dị tỏa ra, khiến sắc mặt Chu Giật tái nhợt và trở nên hư ảo. Hành động quyết liệt này của Chu Giật khiến Vương Lâm không khỏi thất thanh kinh ngạc. Xong xuôi, Chu Giật mới nói, ta đã phá bỏ lạc ấn truyền đời trên thanh Vũ Tinh kiếm thứ tư và trao vĩnh viễn quyền sở hữu cho ngươi. Từ nay về sau, Vũ Tinh kiếm chỉ còn có 3 thanh, còn thanh kiếm này từ nay thuộc về ngươi. Nói xong, Chu Giật dung nhập vào thân kiếm, dẫn Vương Lâm bay sâu xuống đáy Triều Tịch vực để tìm phần lễ vật thứ 3, hơi thở của một đời kiếm linh khác. Tại đây, Vương Lâm nhìn thấy một cái hố sâu tối om, phát ra lực hút yếu ớt nhưng không ngừng nghỉ. Anh ấy nhận ra cái hố này chính là nguồn cơn của thủy triều Đông Hải, tích lũy lực hút qua 5.000 năm để tạo ra cảnh tượng thiên nhiên tráng lệ nhưng đầy đáng sợ. Đứng trước sự vĩ đại này, ngay cả những cường giả như Thiên Vận Tử cũng trở nên bé nhỏ trong suy nghĩ của Vương Lâm. Trong khi Chu Giật cảnh báo không được nhìn lâu vào cái hố vì nó có khả năng mê hoặc tâm trí, thì từ trong túi trữ vật của Vương Lâm, bức tranh thần bí từ Chu Tước Tinh bỗng tự động mở ra. Sau đó, một bóng hình hư ảo của một người con gái xuất hiện, quay lưng về phía anh và lặp đi lặp lại lời mời gọi đầy bí ẩn. Đi xuống. Dù tò mò liệu cái hố có liên quan gì đến bức tranh hay không, Vương Lâm vẫn giữ vững tâm trí, không hành động cảm tính mà tiếp tục bám theo Chu Giật. Càng đi sâu, lực hút càng mạnh. Đột nhiên, một làn sương mù màu tím kỳ quái tràn ra từ lòng đất, làm tê liệt thần thức và che khuất tầm nhìn. Nhận thấy sự nguy hiểm, Chu Giật bảo Vương Lâm đứng lên thân kiếm để mình đưa đi. Vừa đi, Chu Giật vừa truyền âm nhắc nhở nói, bình tĩnh ngưng thần, đóng kín tâm trí. Dứt lời, một vầng sáng tiên lực bao phủ lấy Vương Lâm, giúp anh chống lại sự xâm thực của sương mù. Tiếp theo, thanh tinh kiếm do Chu Giật điều khiển hóa thành một đạo cầu vồng, xé toạc làn sương tím với tốc độ kinh hoàng. Vừa đi, Chu Giật cũng vừa thúc giục Vương Lâm đứng vững để chuẩn bị tiếp cận nơi phát ra hơi thở của đời kiếm linh trước đó. Tốc độ của thanh tinh kiếm do Chu Giật điều khiển đạt tới mức không tưởng. Vương Lâm đứng trên thân kiếm, cảm nhận áp lực ngàn cân ép chặt vào người. Anh ấy bất chợt nhớ lại những cảm giác thuở mới bước chân vào con đường tu chân, cảnh tượng mà chính mình không bao giờ quên. Đột nhiên đang đi, từ trong hố sâu vô tận, một lực hút cực mạnh bùng phát đột ngột. Giữa không trung, một thanh cự kiếm màu vàng đang cắm sâu trong vách đá cũng bị nhổ bật ra, lao thẳng xuống hố sâu. Chu Giật không chút do dự, điều khiển tinh kiếm lao theo lực hút, tốc độ nhanh như tia chớp để đuổi kịp thanh cự kiếm. Vương Lâm đứng trên mũi kiếm, ánh mắt quyết đoán, vươn tay chụp lấy bảo vật. Khi chạm tay vào thân kiếm, Vương Lâm suýt bị kéo tuột xuống. Anh lập tức triệu hồi hoàng tuyền, xoay quanh người để giảm bớt lực hút, từng chút một lôi thanh kiếm lên. Cùng lúc đó, Chu Giật gầm nhẹ một tiếng chú ngữ, dồn toàn bộ tiên lực đưa Vương Lâm bứt phá khỏi miệng hố. Khi thoát ra ngoài, lớp vỏ vàng bên ngoài vỡ vụn, lộ ra thanh kiếm màu đen tuyền với 2 chữ khắc nông, cự phú. Vương Lâm nắm chặt thanh kiếm, nhanh chóng thu nó vào túi trữ vật để rời khỏi nơi nguy hiểm. Và liệu rằng tiếp theo, cuộc hành trình này sẽ có gì thú vị? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!